Sau video chấm công QR code, Linh nhận được rất nhiều câu hỏi của người xem về việc hợp nhất dữ liệu công vào cuối tháng như thế nào để tính lương cho nhân viên. Mời anh chị và các bạn xem tiếp video này để có câu trả lời nhé! Trước đây, cứ vào cuối tháng phòng nhân sự, kế toán luôn bận rộn khi phải tập hợp dữ liệu chấm công từ nhiều nơi, dữ liệu không chuẩn xác, nhân viên quên chấm công, bổ sung công linh tinh, khiến việc kiểm soát dữ liệu rất vất vả và mất nhiều thời gian. Mặc dù các phòng ban nhân sự hay kế toán đã tuyển dụng thêm nhân sự để bổ trợ việc tính lương, nhưng do phát sinh nhiều công việc khác nên việc thống kê dữ liệu vẫn gặp nhiều khó khăn, chưa đưa ra được giải pháp cụ thể. Điều này dẫn đến có rất nhiều phần mềm tính lương ra đời. Tuy nhiên vẫn có điều hạn chế khi sử dụng, đặc biệt với những nghiệp vụ kế toán cần sự chủ động thì việc sử dụng tính lương bằng Excel vẫn sẽ được ưu tiên hơn. Khi thiết kế link, các chuyên gia của chúng tôi luôn mong muốn người dùng sẽ làm chủ không gian số của mình. Giống như việc tính lương trên link, mỗi doanh nghiệp có thể chủ động tự thiết kế những biểu mẫu tính lương phù hợp nhất với mình và không cần phải tuân theo quá nhiều quy tắc, sự logic hay một số tính năng không cần thiết ở các phần mềm có sẵn. Nhân viên kế toán hoàn toàn có thể chủ động ở mọi thao tác trên hệ thống. Chấm công ghi nhận thời gian của nhân viên bao gồm check-in giờ vào, check-out giờ ra, phân ca, làm thêm, nghỉ phép, đi muộn, về sớm. Như video 1, bạn và doanh nghiệp có thể tạo nhiều biểu mẫu trên link, thỏa sức sáng tạo. Nếu nhân viên của bạn quên chấm công, quên điện thoại, bạn có thể yêu cầu nhân viên nhập thông tin vào biểu mẫu bổ sung công, có đính kèm ảnh hoặc file chứng minh việc có mặt tại văn phòng hôm đó và gửi lên hệ thống sẽ tự động đẩy dữ liệu về cho trưởng phòng phê duyệt. Khi được phê duyệt, số giờ công đó sẽ được công nhận, nhân viên có thể quản lý được dữ liệu bổ sung công của mình bao gồm các trạng thái phê duyệt, từ chối và hoàn thành. Tương tự, các biểu mẫu khác cũng được thiết kế tiện lợi. Biểu mẫu làm thêm giờ được chia thành nhiều loại lựa chọn như làm thêm giờ ngày thường, ngày lễ Tết, thứ Bảy, Chủ nhật. Bạn hoàn toàn có thể cài đặt hệ số tính giờ vào biểu mẫu. Khi đó, nhân viên đăng ký yêu cầu làm thêm giờ, hệ thống sẽ tự động tính chính xác số công thực tế sau khi nhân hệ số. Phòng nhân sự cuối tháng sẽ giảm bớt thời gian để tính từng loại như trước. Trưởng phòng sẽ nhận được thông báo từ hệ thống khi có yêu cầu đăng ký làm thêm giờ từ nhân viên, phê duyệt, từ chối, chuyển trả kết quả, nhân viên đều cập nhật được nhanh chóng. Do nghiệp vụ chấm công phức tạp hơn các biểu mẫu khác nên link cung cấp các biểu mẫu đã thiết lập sẵn, doanh nghiệp chỉ cần tải về các mẫu và sử dụng, biến hóa theo ý mong muốn của mình. Cuối tháng, phòng nhân sự sẽ vào báo cáo của từng biểu mẫu và thu nhận toàn bộ dữ liệu thưởng, chấm công, bổ sung công, đăng ký làm thêm của toàn doanh nghiệp sẽ được hiển thị một cách rõ ràng nhất. Bước quan trọng nhất, khi cần tổng hợp toàn bộ số công từ các biểu mẫu vào một nơi, chỉ cần mất 5 phút thao tác, hệ thống sẽ giúp bạn tập hợp dữ liệu. Đầu tiên, bạn sẽ mất khoảng 1 phút truy xuất dữ liệu từng biểu mẫu, tìm kiếm theo thời gian của tháng, bản ghi được phê duyệt, nhấn bốt link thủ công, hệ thống sẽ tự động tính tổng toàn bộ công thực tế trong tháng đó cho từng nhân viên có dữ liệu. Sau đó ấn đẩy, bốt link sẽ tự động chuyển tất cả dữ liệu sang một biểu mẫu chung để tính toàn bộ tổng công thực tế nhân viên làm được trong tháng. Tương tự, dùng bốt link thao tác đẩy tiếp dữ liệu công về thống kê thu nhập tháng, hệ thống tự động tính lương theo giờ thực tế, thưởng nếu có của từng nhân viên. Nhân viên kế toán không cần phải tính tay bất kỳ dữ liệu nào. Cuối cùng, bot link sẽ đẩy dữ liệu vào biểu mẫu tính tổng thu nhập cho từng nhân viên, tự động tính các khoản thu nhập, khấu trừ, lũy tiến, bảo hiểm, giảm trừ gia cảnh, thuế. Phần quan trọng nhất là con số cuối cùng lương thực nhận. Chỉ cần mất 5 phút, toàn bộ dữ liệu sẽ được link xử lý nhanh, gọn, tiện lợi. So với Excel, bảo mật của link mạnh mẽ hơn với kiến trúc Zero Code Plus, luôn xác minh, phân quyền chặt chẽ, hạn chế tối đa 100% việc sai số tính toán, cũng như lộ dữ liệu. Bất kể ai từ giám đốc đến nhân viên nếu không được phân quyền, tuyệt đối không thể xem được dữ liệu bảng lương. Đã có doanh nghiệp đặt câu hỏi, bảng lương cho từng nhân viên họ sẽ xem như thế nào, hệ thống có gửi trực tiếp cho họ không? Link được thiết kế phân quyền định danh, không có một tài khoản nào trùng tài khoản nào. Bộ phận kế toán chỉ cần cho thêm tài khoản của toàn bộ nhân viên vào hệ thống, bảng lương của ai, người đó sẽ được quyền xem. Nhân viên hàng tháng có thể truy cập vào biểu mẫu và xem bảng lương của mình, chi tiết các số liệu. Nhân viên kế toán không cần gửi từng bảng lương cho từng người qua email như trước, tốn kém thời gian và có thể xảy ra sai sót nếu gửi nhầm cho người khác. Khi sử dụng link, nhân viên có thể theo dõi xuyên suốt toàn bộ phiếu lương của mình qua từng tháng, dữ liệu được lưu trữ. Bất cứ khi nào cần truy xuất, tìm kiếm dữ liệu, nhân viên sẽ nhanh chóng tìm được thông tin.
Link giúp bộ phận kế toán, nhân sự giảm bớt áp lực công việc, những con số khô khan sẽ được xử lý gọn gàng, chính xác, tạo ra những giá trị làm việc mới cho từng bộ phận. Cùng sử dụng link để trải nghiệm sản phẩm thú vị này nhé! Cảm ơn anh chị và các bạn đã dành thời gian xem video này. Hẹn gặp lại mọi người ở những video sau.